Okay, class, 5 points sa akin ang makakasagot neto. Ano ang pangalan ni Rizal? Ma'am. Yes, Scarlett? Rizal Park. Anong Rizal Park? Jose Rizal yon. Diyos ko, mga bata ngayon. Siya ang pambansang... Ma'am, siya ang pambansang opa. Siya ang pambansang bayani natin. Anong pinagsasabi nyo? Oh, kompletuhin nyo to. Ang kabataan, ang pag-asa ng busan. Mali! Bayan! Pinagluloko nyo ako, ha? O eto, ano ang sinulat na libro ni Jose Rizal? Ma'am, El Filibusterismo. Imnida. Tama na sana eh. Naloloko na kayo sa K-pop at K-drama na yan, ha? Last na talaga. Ayusin nyo na. Okay, class. Last question. Sino ang kapatid ni Rizal? Kapatid ni Rizal? Ma'am. Eto, sure na ako sa sagot ko. Yes, Scarlett. Ang kapatid ni Rizal Park ay si... Si Sandara Park. Nóng quá. Tao bật điều hòa nhá. Thôi, tiết kiệm đi. Bật điều hòa. Cuối tháng cứ mọ hết tiền điện. Nhưng mà nóng quá tao chịu không nổi mất. Này 39 độ đấy. Nóng quá thì ra tập hóa. Mua ít đá. Rồi về để trước quạt tí là nó mát liền ấy mà. Thuê cái trọ có điều hòa. Mà nóng như này cũng không cho bật. Thế thì thuê để làm gì? Đâu có nóng lắm đâu. Tao thấy vẫn chịu được mà. Mày chịu được, chứ tao không chịu được. Chỉ sợ chết vì hết tiền thôi. Có ai chết vì nóng bao giờ đâu mà phải sợ. Có đấy, tao chết cho mày xem. Ôi giời ơi. Sao mày bật điều hòa? Chưa nóng quá tao không ngủ được. Chịu khó tí đi. Ông bà mình ngày trước còn không có quạt mà ngủ đi chứ. Thời nào ra thế nấy. Người ta tạo ra cái điều hòa để phục vụ mình, chứ không phải để trưng đâu. Nhưng mà mày cũng không được tự tiện như thế. Điều hòa là của chung. Chừng nào hai đứa ở nhà thì mới được dùng. Chứ một mình mày dùng, cuối tháng tiền điện lại đòi chia đôi. Thế thì không công bằng. Tao bật tầm 15 phút cho mát, rồi tao tắt. Chứ có để cả buổi đâu mà sợ tốn điện. Thế tháng này mày có trả thêm tiền điện không? Tao chịu mày hẳn rồi đấy. Trả thế. May này tao đi làm về sớm mới phát hiện ra đấy. Chứ không phải đổ lỗi cho cái công tơ điện rồi. Chào cậu. Cậu tên gì nhỉ? Tớ tên Ngọc. Hả? Cậu khen tớ xinh á? Tớ cảm ơn. Cô vào. Mà nó đứng sau lưng khi nào không biết. Thế là ăn ngay quả đánh dấu bài luôn. Ê, xui thế. Ngọc. Đạt, mình đi vào đó. Tao chưa về nơi, mình mới chỉ đi nữa. Trời ơi, đừng kể cái chuyến này thì một tiết này. Xong chán chứ, đừng dấu tiền liều. Lâu con mấy em thấy đi xuống đinh dấu bài luôn. Xin cực cái gì. Chứ mẹ là bị đinh dấu là bị trừ điểm hay là phải học lại này. Ôi trời, nhọc hề. Mà bị đinh dấu thì tao nghĩ có lẽ phải học lại. Thì đó nhé, xin ghét đấy. Con mẹ nó hẳn ghim tao. Cả lớn nó đứa mà không giờ tiền liều mà bắt phải chắc tao thôi. Dứa nữa. Đây là bạn chơi chung với tao hồi cấp 3. Chào cậu. Ê, ý là nghe mọi người nói chuyện như kiểu rap tiếng nước ngoài ấy. Không hiểu gì luôn ấy. Thế á? Ê, nhưng mà giọng dễ thương vai. Thế. Em ơi, cảm ơn. Còn đi nhìn đứa chồng thoải mái lắm. Khán đứa cho về nơi sợ dòng tả cho coi. Mỹ nói rượu sớm nghe. Không, hắn nghe cho hắn hiểu mà. Hương Hề. Hả? Nà, nhưng hắn nghe để cho hắn hiểu gì mà. Mày nói xấu tao đúng không? Bố.
你这傻！呀！你是哪？你是哪？Nobita, cho xin du ca mừng trong nhóm chê đi. Nobita. Rồi nó rồi họ lại cái phẩm sách, sách. Mày á, mày dám cái bộ. Sao chấm thế? Hả? Hết năng lượng à? Đâu? Thôi im im thế cũng được mẹ ạ. Cho ta xin một chút bình yên. Rồi. Ê, hại vãi. Tránh ra. Gì đấy? Này, xem cái này hại vãi. Hải lợn tránh ra. Ê biết cái vụ đang hot trên TikTok không? Không biết. Ê sao môn này đến môn gì nhỉ? Đéo biết. Chịu đi ăn đi. Chịu. Làm sao ấy? Đéo làm sao à? Đến tháng à? Mày hỏi lắm vai. Tao quan tâm thì tao mới hỏi. Kapag pinirmahan mo to, akin na lahat ng mga kayamanan mo. Oh, pirmahan mo na. Tita, wala naman ako field trip ah. Hindi pa ba sinasabi ng teacher niyo na may field trip kayo? Anak, okay lang. Pipirmahan ko na to para makasali ka sa field trip niyo. Walang iya ka talaga, Rosa. Wala ka talagang titira sa akin, ha? Manda ka talaga sa akin. Mabilis ka talagang utuin, Susan. Salamat, Mare. Ramon, napapirma ko na siya. Atin na ang bahay, pera at mga ari-arian niya. Magaling ka talaga, Rosa. Kaso kailangan na natin kumilos na mabilis. Kasi sabi ng doktor, nagre-recover na yung mata niya. Ano? Kaya bukas na bukas din, papalayasin na natin sila. Total, nakuha na natin ang gusto natin. Nay, bakit mo pinirmahan yun, ha? Maliban natin kung ano nilalaman ng papel na yun. Huwag kang mag-alala, anak. Malapit nang matapos ang maliligayang araw ng tatay mo at ng kabit niya. Tita, bakit may dala kang maleta? Aba, syempre. Lilipat na ako dito sa bago kong bahay. Ano? Tay, ano ibig sabihin nito, ha? Nakalagay dito sa papel na pinirmahan ng nanay mo na amin na tong bahay, mga sasakyan niya, at ang mga pera niya. Napakahayop nyo! Bakit ang ingay? Ano nangyayari? Nay, kinuha na nila lahat sa atin! Ayan, magsama kayo mag-ina. Ngayong nasa amin na ang lahat, pwede na kayong lumayas. Ramon, magsa-celebrate tayo, ha? Ang galing nyo din, no? Ha? Nakakakita ka? Bago kayo mag-celebrate, i-check nyo muna kung pirma ko ba talaga yung nakalagay dyan. Hindi pwede to! Tay! Attorney! Kita mo naman kung ano ginawa na tong dalawang to, di ba? At nandito na rin ang ebidensya na magpapatunay na naghaharutan sila sa loob ng bahay ko. Anong gagawin nyo sa amin, ha? Mahal, huwag mo naman gawin sa amin to, please, oh. Magbabago ako, please. Oh, eh! Sorry kung natatapakan kayo pagka-love team nyo, ha? Arestuhin nyo na yung mga yan. Mag-celebrate kayo sa kulungan. Kayong dalawa, sumama na kayo sa akin sa presinto. Mare, may tinitinda ako. Ano yun, Mare? Pag ininom mo to, magiging super ganda mo. Talaga, Mare, gaganda ako. Magkano ba yan? 5,000 lang, Mare. 5,000? Wag na, baka fake lang yan. Hindi to fake, Mare. Hindi ko bibili niya ng ganyan kamahal. Sige na, umalis ka na. Ayaw mong bumili, ha? A few moments later. Aalokin pa ako ng pampaganda, maganda naman ako. May kumakatok. Gusto mo ba magkajowa? Opo, pag ininom mo to, magkakajowa ka na. Talaga? Oh, sige na to. Ubusin mo, ha? Sige po. Magkakajowa na ako. Anak, saan mo galing yan? Sa kapitbahay po, Nay. Sa kapitbahay? Huwag mo ngayon naman yan. Ano yun, Nay? Ang kulit-kulit mo talaga, anak. Anak? Anak ko! Ano nangyayari? Baka pinaprank mo na naman ako, ha? Anak! Nasa akin na ang gamot. Gamot? Akin na yan! Ops! Hindi to libre! Magkano ba yan? 10,000 lang to, Mare. 10K! Nay, pasok na po ako ng school, ha? Anak, anong nangyari sa'yo? Ba't parang pauwi na itsura mo?
tinapos ko yung research namin. Visit yung mga kagrupo ko, walang inambag. Apakaseryoso mo naman kasi. Wala ba sa New Year's resolution mo yung mag-enjoy? Mag-e-enjoy lang ako pag ako yung top 1 sa klase namin. Sana, sa pagiging fresh, top 1 ka din. Che, alis na nga ako. A few moments later. Tabi tayo Horay, guys, tingnan niyo TikTok ni Crystal ang fresh. Wow, pati ba si Crystal ang fresh? Parang hindi siya na-stress nung bakasyon. Anyari sa'yo, be? Epekto ba yung walang jowa? Anong nangyari sa akin? Di ba ginawa ko yung research natin? Yung visit na to? Ha? Di naman kayo nag-aambag, di ba? O, ba't naman nagdadabog ka dyan? Baka gusto mo isumbong kita kay Nan. Ikaw kaya? Isumbok kita sa nanay mo. Di ba bagsak ka sa lahat ng subject, ha? Kumalma ka. Totoo ba to? Lumalapit sa akin si Crush. Magkakajowa na ako. Hi po. Hello. Salamat pala sa pagpapakopya sa akin, ha? Ang taas ng score ko. Wala yun. Basta ikaw. Matalino ka sana, kaso ganyan na tsura mo. Iloso Sumbatero, number 2, mukhang tosino. Sino nag-aaway? Eto, gamitin mo to. Sikreto to ni Crystal kaya nag-glow up siya. Garnier Anti-Acne Serum. Psst, be, totoo ba yan? No bumps, pimples, and acne marks? Mag-glow up na ako! Oo, be, ito, try mo na. Ito na ang simula ng aking pagbangon. From breaking out to breaking free.